Chào mừng các bạn đến với kênh Bính Hà Nội Vlog. Các bạn đừng quên đăng ký kênh cũng như chia sẻ video ủng hộ cho mình nhé. Xin cảm ơn. Việt Nam một dải đất này, văn miếu ta đã cờ bay vượt trời. Nước non non nước ta ơi, ăn xưa mãi giữa giữa đời. Dọc nhân đều đều, phố phường đất Việt thân yêu, giao lưu cờ tướng nhiều, chứa nghi trang. Nhớ lời bác đời kết đoàn, Việt Nam mãi mãi khai hoàn. Vui xuân hai bên đó bầy binh, ngôi cờ có ở văn miếu mình hôm nay. Nam thanh nữ tú mặt mà, tài trại xanh vời nét hoa. Hỡi chàng công tử đã mang anh đây thục nữ xuân càng thắm tươi. Dân vui có hồi cờ người, trẻ già trai gái tiếng cười tiếng loa. Em thơ cho đến cụ già cùng nhau hát trọn bài ca. Văn miếu có hồi cờ tiên, có các kỳ thủ mọi miền về đây. Văn miếu có hồi cờ người, có tướng có sĩ đẹp tươi lạ lùng. Có cây cờ chỉ huy chung, bày bính bộ trần oai hùng. Việt bao ba quân dưới ngọn cờ đào, đời chống hiệu lệnh ta vào cuộc thi. Ta bằng thỏa chí ngay, không ra chân bạc giá gì gian lao. Điều binh khiển tướng ào ào, quyết giành thế thắng dương cao ngọn cờ. Hàng năm dân vẫn ước mơ, hôm nay ta thấy hồi cờ là đây. Tháng riêng lễ hội quê nhà. Vâng, xin trân trọng cảm ơn. Ai về dự hội hôm nay, vào xem thi đấu cờ người đấu xuân. Nam thanh nữ tú trắng ngần, trai tài gái sắc tuổi xuân đang thì. Cùng là con trắng ngũ nàng quê, hăng say lao động hội về góp vui. Cùng cha, cùng mẹ, cùng ông, cô dì, chú bác, việc công của phường. Cờ anh xin
gánh tượng đỏ, tượng ba tiến năm. Tạo ra thế thắng quyết giành ngôi cao. Em đây phần miếu tơ đào, không quản mưa nắng cũng vào cuộc thi. Tang bồng thỏa chí nam nhi, xông ra trận mạc xá gì gian lao. Bên vàng tượng ba tiến năm, cờ em xin gánh tượng lên, tạo nước pháo gánh trường. Bên đỏ tốt ba tiến một, tốt anh nên tiếp cửa hà. Nàng ơi nàng ơi đừng ngồi sao vui đây. Ngày hồi là lúc nghỉ ngơi, để cho sảng khoái ta chơi ván cờ. Hai bên ngồi lại đợi chờ, bày binh bố trận đến giờ cấm. Bên vàng tốt ba đến một, tốt xanh má đỏ hơi hơi, vững vàng nước một tốt đầy niềm tin. Bên đầu pháo tám bình bảy, mùa xuân anh dẫn pháo đầu, mời em đi tiếp để anh liệu bài. Ngang tài mới thực cờ vui, kém tài mình cứ ngậm ngùi một giây. Bên xanh mã hai tiến ba, mã em đang bước lên rồi. Chàng ơi chàng hỡi đừng ngồi sao vui đây. Bên đỏ mã tám tiến chín, tốt biên anh dẫn lên cao, mã thời nhảy tiếp lên bao tốt đầu. Pháo anh đừng để chờ lâu, điều ngay vào giữa yêu cầu tấn công. Tốt biên chuẩn bị sang sông, xe ta đứng đó để chờ trông điều gì. Xe ta đừng có chờ chi, đổ dầu nổ máy là sẽ đi ra ngoài. À, em chẳng phải tay hèn, biết tính nước đẹp, biết dèm nước sâu. Hợp duyên thì em cứ vân vương, mà xe chàng mã thiếp chẳng nhường nước nhau. Hôm nay em gặp anh đây, xe xanh mã đỏ ta xây mộng vàng. Bên đỏ xe chín bình tám, cờ cao thì em mới xin hàng, nếu anh cờ thấp em càng lật sân. Bên xanh xe một bình hai, đỏ nam thanh tài cao xuất trần, xanh nữ tú mưu trí giàn quân. Nhớ bước hai xe thời bỏ phí, mà chỉ gặp thời một tốt cũng thành công. Bên đỏ xe tám tiến bốn, cờ anh xuân sức xe hồng, tiến rẽ ngang tiến thẳng mà không ngại gì. Đường đường một đấng tài trai, cứ biết lùi biết tiến một hai bền lòng. Bên xanh pháo hai bình một, pháo về giữ thế cờ bền, bên đỏ xe tám bình sáu, dễ ngang tiến thẳng mà không ngại gì.
cười vui từ sáng tới chiều, độ tài cao thấp thắng thua bên là xanh, xe 9 tiến 1. Cờ do đế thích tạo thành, để nay hậu thế bên đỏ mã 2 tiến 3 tài. Kỳ phùng địch thủ tay chơi, hồi cờ thi đấu hiện đời nước hay. Quý vị đang chứng kiến trận chung kết cờ xuân Canh Tí 2020, giải cờ Văn Miếu. Cầm quân bên đỏ là kỳ thủ Hà Văn Tiến. Kỳ thủ Hà Văn Tiến là kiện tướng quốc gia, đã từng vô địch các giải đấu của các cầu thủ rất là mạnh toàn quốc năm 2019. Cầm quân bên xanh là kỳ thủ trẻ Trịnh Đăng Khoa của câu lạc bộ Kỳ Hữu. Câu lạc bộ Kỳ Hữu và kỳ thủ đã từng vô địch các giải đồng đội các câu lạc bộ của miền Bắc năm 2019. Vâng, mời hai kỳ thủ Phùng Quốc Điệp và Nguyễn Trường Sơn vào phòng thi đấu trận 34 ạ. Bên xanh top 9 tiến 1. Tốt em đã bước lên hà, mời chàng đi tiếp để em liệu bài. Mừng đảng, mừng xuân, mừng lễ hội, mừng dân hạnh phúc chan hòa, an vui. Ta gặp nhau đây vui chúc ngày hội, cho đất quê mình đẹp mãi bản hùng ca. Thủ đô kiên cường, ngàn năm vẫn rạng danh sáng ngời. Đây đất Thăng Long, đất của rồng thiêng, tô đẹp thêm trang sử vàng truyền thống quê mình. Bên xanh xe 9 bình 7. Tiết xuân có nắng có mưa, thơ cờ thánh thót sớm trưa mặc lòng. Ba quân tướng sĩ thông dong, mũ cao áo rồng oai phong một thời. Bên đỏ top 1 tiến 1. Tốt anh đã bước lên rồi, mời em đi tiếp để anh liệu bài. Bên xanh top 9 tiến 1. Nước cờ tuyệt đỉnh không hai. Bên đỏ xe 1 tiến 4. Chất khiêm nhường, hiệp đồng áo tìm đường tấn công. Đời vui thì thuận vợ thuận chồng, cờ vui vui cả tướng ông tướng bà. Sân cờ sắc thắm tươi hoa, có sân cờ hội đậm đà tình xuân. Thank you.
Bên xanh tốt 3 đến 1, bên đỏ. Bên đỏ tốt 3 đến 1, xin lỗi ạ. Tốt là nghỉ sớm. Nước cờ của hai kỳ thủ chúng ta rất là sắc nét, ngang sức, ngang tài. Pháo mã ta ở trên sân, bao vây tứ phía từ gần tới xa. Sau đó xe ta cho chạy tăng ga, đi vào chiếu tướng, thế là thắng ngay. Chơi cờ quả thật mê say, kính mời quý vị vào ngay sân cờ.